sáng sớm mà anh em đi câu cá nha. 4:30 sáng chạy ở đó đây. Cấp đi câu cá. Viên luôn. Chưa đã giờ mới đi câu tiếp. Thức miên đêm nữa sáng đi câu cá mà còn. Sáng rồi. Sáng. Được ba. Đẹp quá. Đẹp không? Sáng sớm thì câu cá này lên đây nước cao quá không có cá, chạy vào đây sâu một chút nữa. Nào nói mày. Thắng. Trời, 2 tiếng lên đây ngắm cảnh nha. Thất bại rồi con ơi. Không có cá. Nước cao quá. Vậy là xong rồi. Kinh cần thủ rồi, quá trời quá đất mà không có cá. Má sợ Ocean Navy chết mẹ luôn. Dính lần là sợ quá. Một tháng luôn cá. One fucking month man. Giờ nó thấy là tránh đó. Chánh mẹ cái đống cây ngó. Bây giờ đi để ý. Ghê quá, ghê quá. Có cá mà. Thôi chưa. Có chữ té rồi. Nè, nó nằm đây nè. Ờ. Oh my fucking poison ivy right here. Motherfuck. Ghê quá. Ngứa ơi. Còn thẹo luôn á anh cu. Cây nó thẹo luôn á, chảy chích thẹo luôn.
còn thẹo luôn á. Đây là nó đây cá rồi. Right here, motherfucker. This shit gonna make you eat, man. Ngứa chết mẹ luôn đây nữa nè. Right here. Ủa, cái này độc lắm á. Ủa, làm ngứa chết mẹ luôn. Quá đẹp luôn. Nếu có cá gì cho má nó ăn luôn. Chưa nè. Có hàng xuống câu à. Sáng sớm quá tuyệt. Love it here. À, được cột. Thức miền điềm tới đây, có cá không? Có cá chết luôn. Trời, quá đẹp luôn mấy cá này. What? Trời đó nước mạnh quá hả? À?